Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 50, sau khi Vương Lâm gặp Đằng Nhất, anh ấy phải rất vất vả mới giải quyết được hắn. Làm xong, Vương Lâm cũng liền phá hủy toàn bộ gốc linh căn nhà họ Đằng đã tạo ra. Xong xuôi, anh ấy cũng liền cưỡi trên lưng văn thú trở về Đằng Gia Thành. Thời gian qua đi, không lâu sau, trên bầu trời đám mây đen lại một lần nữa xuất hiện rồi kéo tới. Từ bên trong đó, thân ảnh Vương Lâm từ từ hiện ra. Sau đó đứng giữa không trung, thanh âm Vương Lâm lạnh lùng vang lên quát: "Đằng Hóa Nguyên, Vương bộ đến đây. Ngày hôm nay, Đằng gia đừng mong có ai chạy thoát." Tiếng nói vừa dứt, một làn sóng mang theo áp lực vô hình cũng liền ập xuống Đằng Gia Thành. Nghe thấy âm thanh này, Đằng Hóa Nguyên liền dẫn theo 4 tên Nguyên Anh đồng thời xuất hiện đứng đối diện Vương Lâm. Lúc này, ánh mắt lão ta cũng trở nên dữ tợn. Bất chợt, Đằng Hóa Nguyên chỉ vào 4 người, trong nháy mắt họ lập tức biến mất ngay tại chỗ. Đến khi xuất hiện, họ đã đứng ở trước mặt Vương Lâm cách khoảng 100 trượng. 4 người vừa mới xuất hiện, lập tức lấy ra đủ loại pháp bảo công kích thẳng về phía đối thủ. Thấy vậy, Vương Lâm không có chút do dự, trong nháy mắt khi 4 người kia xuất hiện, cơ cảnh thân thức đột nhiên khẽ động. Rất nhanh, từ trên người Vương Lâm, những tia chớp màu đỏ bắn ra liên tục, 4 tu sĩ Nguyên Anh kỳ mới chỉ vừa công kích tới đã hét lên thanh âm chói tai. Bên ngoài cơ thể bọn họ, cơ cảnh thân thức đã hóa thành một cái lồng nhốt cả 4 vào trong. Cùng lúc này, cơ thể Vương Lâm khẽ động, anh ấy liền một hơi lao tới lần lượt lấy mạng từng tên một. Cứ thế lần lượt 4 tên Nguyên Anh kỳ tu sĩ trực tiếp bỏ mạng. Sau khi lấy mạng cả 4 người, Vương Lâm ngẩng đầu nhìn Đằng Hóa Nguyên đang đứng trên Đằng Gia Thành, khóe miệng lộ ra một nụ cười tàn nhẫn. Nhìn thấy nụ cười đó, Đằng Hóa Nguyên có cảm giác ớn lạnh. Thấy vậy, Vương Lâm lạnh lùng, thanh âm vang lên nói: "Đằng Hóa Nguyên, người vẫn khỏe chứ?" Ngay tới đây, Đằng Hóa Nguyên ánh mắt trở nên căm phẫn vô cùng. Còn Vương Lâm, anh ấy vẫn chưa công kích Đằng Hóa Nguyên vội. Giờ khắc này, anh ấy diệt những người Đằng Gia trước. Chỉ trong tích tắc, nơi đây đã bị phá hủy, hàng trăm tu sĩ Đằng Gia cứ thế ngã xuống, nơi đây trở thành một mảnh hoang tàn. Làm xong, Vương Lâm nói: "Đằng Hóa Nguyên, năm đó ngươi lấy linh hồn của những người trong gia tộc bức bách ta, ngày hôm nay Vương mỗ trả lại cho ngươi." Dứt lời, Vương Lâm liền vỗ túi trữ vật. Nhất thời, hàng trăm linh hồn giống như bộ xương khô liền lao về phía Đằng Hóa Nguyên và tấn công hắn. Đối diện với những linh hồn tựa như những cái xác đang lao tới người mình, Đằng Hóa Nguyên tức giận, lão ta liền phá nát nó. Thế nhưng, Vương Lâm không cho lão làm như vậy, bàn tay khẽ động, không trung hiện lên rất nhiều linh hồn bay về phía tộc nhân của Đằng gia mà thôn vệ. Thân thể Đằng Hóa Nguyên chợt lóe, hắn cắn chặt răng, phất nhẹ lá cờ trong tay, hàng ngàn linh hồn từ trong đó liền bay ra thôn vệ ngược lại đám linh hồn kia. Loại cảm giác đau thương khi phải trơ mắt nhìn từng tộc nhân bỏ mạng mà chính mình lại không có cách nào ngăn cản làm Đằng Hóa Nguyên trở nên cuồng loạn. Bây giờ, hắn chỉ có thể hét lên nói: "Vương Lâm, dừng tay!" Nghe vậy, Vương Lâm vẫn lạnh lùng, anh ấy vừa làm, thanh âm vừa vang lên quát: "Đời sau sẽ không còn họ Đằng." Dứt lời, thần thức tỏa ra, chỉ trong tích tắc đã có rất nhiều người Đằng gia ngã xuống. Giờ khắc đó, chỉ nghe thấy thanh âm Vương Lâm vang vọng quát: "Đau đớn sao? Năm đó ngươi lấy mạng toàn tộc ta, thì lòng ngươi có cảm thấy đau không?" Nghe vậy, Đằng Hóa Nguyên vẻ mặt dữ tợn giống lên đáp: "Ta lấy mạng toàn tộc ngươi vì ngươi lấy mạng Đằng Lệ cho 4 đời của ta. Lời lẽ hoang đường, chẳng lẽ trên thế gian chỉ có nhà họ Đằng của ngươi mới được lấy mạng người khác, còn người khác không thể phản kháng sao?" Vương Lâm cười khẩy, vỗ vào túi trữ vật, 10 thanh phi kiếm lập tức bay ra càn quét xuống dưới, lại có thêm rất nhiều người bỏ mạng trước mắt Đằng Hóa Nguyên. Đến đây, Vương Lâm mới dừng lại, thanh âm vang lên nói: "Đằng Hóa Nguyên, năm đó ngươi làm sao tìm ra được quê nhà của ta? Ngươi sẽ mãi mãi không bao giờ biết được. Nói hay không?" Dứt lời, Vương Lâm vung tay, lập tức từ trong tấm màn màu đen bay ra hơn 90 đạo cấm khí lao xuống phía dưới. Trong nháy mắt, lập tức có mấy trăm người nhà họ Đằng kêu lên thảm thiết. Tới đây, Đằng Hóa Nguyên đã nổi giận, tóc tai hắn đã trở nên rối bời. Đứng giữa không trung, Đằng Hóa Nguyên gầm lên hét lớn, trên đầu của hắn nhất thời một cái đầu lâu khổng lồ xuất hiện. Ngay sau đó, chiếc đầu lâu kia liền hấp thu tử khí màu đen từ khắp nơi truyền tới. Giờ khắc đó, Đằng Hóa Nguyên như muốn hóa ma rồi. Đối diện với lão ta, Vương Lâm liền lấy cực cảnh thần thức tạo thành tấm màn chắn bao phủ lấy cơ thể mình lại bên trong. Trên đầu, một con chu tước cũng liền xuất hiện ngưng tụ năng lượng chuẩn bị cùng đầu lâu khổng lồ va chạm. Đến đây thì hết tập 51 tinh nghịch. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.